Mẹ tớ nhất quyết bắt tớ đi xem mắt. Tớ thực sự hết cách rồi. Thôi thì tớ bảo mẹ, xem mắt cũng được. Nhưng đối phương phải mang theo thú cưng đến cùng cơ. Thế là mẹ tớ nổi trận lôi đình luôn. Con bị làm sao vậy hả? Đời nào có ai đi xem mắt mà dẫn theo thú cưng. Nhưng mẹ không biết, ngoài công việc thiết kế chính của mình ra, tớ còn là một phiên dịch viên cho thú cưng nữa đấy. Những bí mật mà con người cố giấu kín cả đời, tớ có thể dễ dàng moi ra từ những chủ thú cưng của họ. Đối tượng xem mắt đầu tiên của tớ là một nghiên cứu sinh vừa đỗ vào trường danh tiếng. Nhìn thì có vẻ ngây thơ lắm, anh ta dắt theo một chú chó Samoyed siêu đáng yêu luôn. Nhìn thấy em cún dễ thương, tớ đứng im không nhúc nhích nổi luôn. Thế là tớ lao tới ôm ngay lấy nó. Nhưng mà vừa nghe chú chó mở miệng, tớ đã choáng váng rồi. Chủ nhân nhà tớ giỏi thật đấy. Lại tìm được thêm một cô gái nữa rồi. Đây là cô gái thứ bao nhiêu rồi nhỉ? Không đếm xuể luôn. Không biết cô này có dùng đồ ăn vặt để nịnh tớ không nhỉ? Tức quá, tớ túm lấy chú chó hỏi ngay. Này, rốt cuộc chủ nhân của cậu có bao nhiêu cô gái bên cạnh vậy hả? À, nhiều lắm. Các cô ấy thay phiên nhau đến nhà chơi với chủ nhân cả đêm luôn. Đột nhiên, chú chó liếm tớ một cái. Nhưng mà mấy cô gái đó xấu quá. Tớ vẫn thích cậu nhất. Ông tớ thêm chút nữa đi mà. Nhưng tớ lùi lại ngay, tỏ vẻ ghét bỏ. Biến đi, cậu và chủ nhân của cậu đều tệ như nhau. Chưa đầy 3 phút sau, tớ đã đuổi thẳng anh nghiên cứu sinh kia về rồi. Anh ta còn quay lại mách mẹ tớ nữa chứ. Mẹ gọi điện mắng tớ ngay. Con làm sao thế hả? Người ta bảo con lao vào ôm chó xong rồi bỏ đi. Một lời cũng không nói. Con đang xem mắt cho à? Tóm lại là không chịu được. Nhìn thì trong sáng, nhưng thực ra suốt ngày vui vẻ. Sao con biết? Chú chó nói cho tớ biết đấy. Mẹ im lặng một lúc lâu, rồi bảo tớ bị bệnh tâm lý luôn. Thế là mẹ bắt tớ đi khám bác sĩ tâm thần. Dĩ nhiên là tớ không bị bệnh gì hết. Chỉ là khả năng này hơi kỳ lạ một chút thôi. Nhớ hồi tớ 10 tuổi, con mèo tớ nuôi sắp chết. Tớ ngồi bên cạnh khóc mãi. Bỗng nhiên, tớ cảm giác mình như đang ở trong một nơi kín mít. Rồi một giọng nói vang lên, con ơi, tớ không muốn rời xa cậu. Tớ rất thích cậu. Vừa dứt lời, con mèo chút hơi thở cuối cùng. Lúc đó tớ không hiểu chuyện gì xảy ra. Nhưng tớ hiểu rằng đó là lời tạm biệt của nó dành cho tớ. Thế là tớ hào hứng kể với mẹ. Con có thể trò chuyện với động vật. Mẹ chỉ bảo, con bị điên rồi. Bị mẹ nói nhiều quá. Tớ quyết định không kể chuyện này nữa. Mẹ cũng nghĩ tớ đã khỏi bệnh. Cho đến khi tớ nhắc lại chuyện này trong lần xem mắt. Mẹ lo lắng lắm. Như Yên à, con bị bệnh nặng thế này. Một mình con sống sao nổi. Mẹ phải tìm người chăm sóc con mới được. Không thì mẹ nhắm mắt cũng không yên tâm. Mẹ đã nói vậy rồi. Tớ chỉ còn cách nghe lệnh mẹ, tiếp tục đi xem mắt. Nhưng mà mắt nhìn của mẹ thật sự tệ quá. Mẹ chọn cho tớ một anh chàng doanh nhân chuyên tình. Tự nhận là chưa từng yêu ai. Nhưng chú chó si bao của anh ta thì cứ lẩm bẩm mãi. Buổi sáng, cô gái tóc xoăn cho thịt không ngon tí nào. Trưa nay, chị gái tóc đen dài cho đồ mềm quá, khó ăn. Có chút đắng, nhưng tối nay, chắc chắn cô gái tóc ngắn sẽ mang đồ hộp ngon tuyệt đến. Nhưng mà cứ đến nhà là nó lại lên giường ngủ với chủ nhân. Thế là tớ không được lên giường nữa. Để không trở thành một trong những cô gái đó, tớ lập tức chạy mất dép. Người đàn ông tiếp theo trông khá thư sinh. Mẹ bảo anh ta là kiểu người sạch sẽ, đảm đang. Nhưng mà chú mèo rắc đăn của anh ta lại liên tục càu nhàu. Khi nào hai chân kia mới chịu vứt cái rỉa rách trên người đi hả? 7-8 ngày chưa thay rồi. Hồi chết mèo luôn. Còn thối hơn cả phân của tớ. Tớ thử hỏi. Cái quần đùi của anh ta chính là cái rỉa rách trên mông đó á? Bao lâu mới thay một lần vậy? Thì ra cái rỉa rách đó cũng cần thay hả? Để không bị tra tấn bởi tất bẩn vào quần đùi. Tớ lại chạy mất dép rồi. Người đàn ông tiếp theo đeo kính. Mẹ bảo anh ta là chàng rể lý tưởng, tính tình siêu tốt. Nhưng chú chó cô đơn nhỏ của anh ta run lẩy bẩy luôn. Chủ nhân nhà tôi mọi thứ đều tốt. Chỉ có điều thích ném đồ trong nhà lắm. Còn đuổi mấy cô gái xinh đẹp nữa chứ. Để không trở thành nạn nhân tiếp theo, tớ lại chạy ngay lập tức. Lần sau, người đàn ông là một anh cơ bắp. Mẹ bảo anh ta là người bảo vệ hoa mạnh mẽ oai vệ. Vừa gặp anh ta đã kéo tớ đi tập gym ngay. Tớ liếc nhìn chú chó Chiu bên chân anh ta. Chú chó không nói chuyện với tớ, mà rất hào hứng cho tớ xem một hình ảnh. Trong hình là anh cơ bắp và một anh cơ bắp khác còn to hơn. Họ đang đấu vật trên giường. Tớ cảm giác mình sắp mọc thêm mụn vì sốc rồi.
Cứ thế, suốt hơn 1 tháng đi xem mắt, tớ sút liền 10 cân. Để động viên tớ, mẹ lại sắp xếp một buổi xem mắt mới. Con gái à? Mẹ lại tìm được một chàng trai tuyệt vời. Con mau đi gặp thử xem. Tớ không nhịn được mà kêu lên. Mẹ ơi, mẹ ruột của con ơi. Mẹ thương con, tha cho con đi. Sao lại không phải là đường sống chứ? Hôm nay là một bác sĩ cứu người đấy. Con cứ đi gặp thử một lần, đảm bảo không hối hận đâu. Tớ chỉ biết khóc lóc đi đến địa điểm xem mắt, đó là một công viên. Tớ thấy một người đàn ông dắt theo. Sau chú chó to đùng đang ngồi xổm. Người đàn ông tên là Phụ Thân. Anh ta trông rất đẹp trai, nhưng nét mặt thì lạnh tanh. Tôi nghe nói phải mang thú cưng theo, nên tôi mang hết chúng đến đây. Tớ gật đầu lia lịa. Đúng rồi, ý em chính là như vậy. Mang hết chúng đến là đúng rồi. Nói xong, tớ tiến đến gần đám chó để quan sát kỹ. Em không sợ sao? Không sợ, chúng dễ thương quá mà. Phụ Thân hơi bất ngờ. Em không sợ thật sao? Không sợ, đáng yêu quá đi. Anh ta lập tức cau mày. Lúc này tớ mới hiểu. Anh ta cũng bị gia đình ép đi xem mắt. Dắt theo 6 chú chó để phòng thân. Mục đích là để dọa những cô gái yếu đuối bỏ chạy. Tiếc là tớ đến một cô gái mạnh mẽ, vừa thấy chó đã lao vào chơi ngay. Rồi sau đó, Phụ Thân cứ ngồi im trên ghế dài, không nói gì cả. Còn tớ thì ngoan ngoãn chơi với chó. 6 chú chó này, mỗi đứa một giống khác nhau. Có Husky, có Alaskan, có Doberman, có Bodekali, còn có cả Guernsey hồn nữa. Và một chú chó ta làm thủ lĩnh nhóm. Ban đầu tớ rất vui, nghĩ rằng có thể moi được bí mật từ đám chó này. Nhưng khi vừa kết nối với 6 chú chó, tớ đã hối hận ngay lập tức. Chúng hình như rất muốn ghép đôi tớ và Phụ Thân. Thế là trong đầu tớ, như có một chiếc tivi bật lên. Toàn hình ảnh của Phụ Thân. Đám chó còn bắt đầu tung hô tớ. Ôi chị gái xinh đẹp. Chị còn đẹp hơn cả cục xương tò nữa. Tớ vô cùng câm nín, cảm ơn, nhưng tôi không muốn so sánh với xương. Đám chó vẫn nhiệt tình. Anh chủ nhà em nấu ăn siêu ngon. Xúc thịt băm mềm mịn lắm. Nếu chị đến nhà em sẵn sàng chia sẻ với chị. Tớ càng câm nín hơn. Cảm ơn, nhưng tôi không ăn đồ hộp chó đâu. Đám chó vẫn không chịu buông tha. Chị gái xinh đẹp, chủ nhân nhà em chăm sóc chó cực kỳ giỏi. Chị ở bên anh ấy chắc chắn không thiệt đâu. Tớ thở dài, có khả năng nào tôi không phải chó không? Đúng lúc đó, chú chó ta lên tiếng. Tôi rất hài lòng về cô, nhưng ngay sau đó nó lại nói thêm, nếu cô đuổi được người đang dẫm chân tôi sẽ càng hài lòng hơn. Tớ nhìn kỹ lại. Chẳng có ai dẫm chân nó cả. Tớ nhìn kỹ thêm lần nữa, vẫn không có ai dẫm chân nó. Thế là tớ đã nói câu đầu tiên sau nửa tiếng với Phụ Thân. À, chân của nó hình như hơi khó chịu. Anh ta có vẻ ngạc nhiên, đến kiểm tra chân chó ngay lập tức, chân không bị thương gì cả. Nhưng tớ trực tiếp ra tay, moi ra một viên đá nhọn từ kẽ chân chó. Ngay lập tức chú chó liếm tớ một cái. Cảm ơn cô, nhà của tôi chia cầu một nửa. Cảm ơn, nhưng tôi không muốn ở trong ổ chó đâu. Ánh mắt Phụ Thân nhìn tớ cũng thay đổi hẳn. Sao cô biết? Nó nói đấy. Phụ Thân tỏ ra rất bối rối. Nó nói thật à? Tớ nhận ra mình lỡ lời rồi. À, xem như tớ giúp chó nhà anh rồi. Đừng mách mẹ tớ rằng tớ bị điên nhé. Nhưng không ngờ Phụ Thân lại thấy hứng thú. Chúng còn nói gì nữa? Đợi chút nhé. Rất nhanh sau đó, tớ mua 2 que kem trở lại. Đưa que kem vị sữa chua cho anh ta. Chúng bảo anh thích. Ăn cái này. Phụ Thân hoàn toàn bị sốc. Anh ta im lặng ăn hết que kem. Đến lúc chia tay, Phụ Thân đưa điện thoại qua. Thêm WeChat nhé. Anh còn muốn gặp lại tớ à? Phụ Thân đỏ mặt. Lần sau mời cô ăn cơm, để cảm ơn que kem. Thành thật mà nói, tớ khá muốn tìm hiểu sâu hơn về Phụ Thân. Nhưng sau khi thêm WeChat, anh ta mất hút suốt nửa tháng không liên lạc. Tớ thất vọng thở dài. Tớ biết mà, đàn ông tốt thì mắt nào cũng sáng. Dù thất vọng thật, nhưng mẹ vẫn kiên quyết tìm đàn ông độc thân cho tớ. Đến cuối tuần, ba lại đẩy tớ ra khỏi nhà. Lần này là một nhà văn đấy. Vừa giàu vừa tài năng. Nếu không phải vì bạn gái cũ bỏ đi không lời từ biệt, thì làm gì đến lượt con. Con nhất định phải bắt được anh ta. Không thì mẹ sẽ ra ga tàu tổ chức thi đấu võ thuật để tuyển rể cho con. Không còn cách nào khác, tớ lại lao vào buổi xem mắt mới. Địa điểm hẹn hò là một quảng trường.
Vừa đến nơi, tớ đã nhìn thấy đối tượng xem mắt. Anh ta tên Giang Hà. Toát lên vẻ nghiêm nghị, kiềm chế. Anh ta cũng nhìn thấy tớ. Như Yên phải không? Tớ gật đầu, chào anh. Anh Giang Hà, có lẽ vì là nhà văn, chúng tớ trò chuyện rất thoải mái. Chỉ có điều khiến tớ hơi khó chịu, là chú mèo mà anh ta mang theo. Đó là một chú mèo sư tử. Giang Hà đặt nó trong một chiếc lồng không gian. Tớ thấy nó cứ co rúm người lại, ánh mắt đầy sợ hãi. Giang Hà nhận ra tớ cứ nhìn chú mèo. Anh ta giải thích. Anna nhát gan lắm, nó rất sợ ra khỏi nhà. Sau đó anh ta hỏi tớ, Như Yên rất thích động vật à? Tớ gật đầu. Rất thích luôn. Tôi có thể vuốt ve nó không? Tất nhiên là được. Khi tớ chạm vào An An, thử kết nối với nó. Nhưng đột nhiên, tớ nghe thấy tiếng khóc thét đau đớn. Đau quá, cứu mạng với. Đau quá, cứu tôi với.